ngày hôm nay là một cái buổi rất là đặc biệt của BYB. Vì ngày hôm nay tất cả những phần mà mình hướng dẫn cũng như các thử thách nó đều liên quan đến giày cao gót và khỏe cổ chân. Và các bạn sẽ cùng xem là ngày hôm nay bạn nào ở trong số các bạn ở đây sẽ thực hiện tốt nhất thử thách nhá. Các bạn ơi, vậy là thử thách đi trên đôi giày móng ngựa. Bình thường cô thấy đi trên đôi giày móng ngựa rất là khó rồi, nhưng mà ngày hôm nay cô sẽ yêu cầu rất cao với các bạn vì vừa rồi các bạn thực hiện tốt quá. Thì cô sẽ chấm dựa trên tiêu chí sau. Thực ra bình thường nếu mà khi mà các con đi diễn ấy thì chắc chắn là nhà thiết kế sẽ yêu cầu là đi vững này, xong tôn đồ. Nhưng ngày hôm nay thử thách thì nó khó hơn. Thì ngoài cái việc đi vững này, biểu cảm thần thái khuôn mặt tốt này, thì có thêm một phần nữa, đó là ở giữa các bạn sẽ cần xoay cho cô một vòng. Và đương nhiên ai mà xoay 3 vòng thì càng tốt. Thử thách này thì các bạn sẽ cố gắng đi thật là vững. Và nhớ vẫn phải diễn mặt bình thường. Rồi các bạn sẽ có thể xoay ở giữa. Và nhỡ có sai ở đâu thì sửa ở đó thôi. Đi diễn hoặc là đi thử thách, sai là điều không tránh khỏi rồi. Thế thôi nhá. Rồi, đi. Đẹp quá. Trời ơi, 9 điểm rưỡi. Yeah, yeah. Ôi, thế. Yeah, 9 điểm. Tạo dáng đẹp quá ấy. Đánh hậu đẹp nữa. Chín điểm. Yeah. Chín điểm rưỡi đẹp quá. Các bạn học xem bao vòng cộng điểm. Không phải, không ra. Nhưng mà con đứng lên quá giỏi luôn đấy. Đứng lên nhanh thế, mấy cả lúc đứng lên nhanh quá dễ bị choáng và lật cổ chân. Thế nên với cô cũng nghĩ rằng nếu mà các bạn nhỡ có ngã là không ai mong muốn. Nhưng mà sẽ đừng bị nghĩ quá bi quan là trôi chết rồi, mình ngã khán giả sẽ cười. Mình không có. Tất cả mọi người sẽ là rất lo các con có vấn đề gì đấy. Vậy nên đương nhiên là mặt các con hoảng hốt khi ngã hay là các con bị luống cuống thì đương nhiên cũng không có hình ảnh đẹp. Vậy với cô thì nếu ngã các con cứ bình tĩnh, các con chỉnh sửa lại. Và lúc các con đứng lên thì ví dụ hôm nay tất cả các bạn ở đây đều mặc quần thì nó rất dễ để đứng lên. Nhưng nhỡ mặc một cái trang phục gì đấy mà đứng lên nó có thể ví dụ cái vạt nó quá dài, nó dẫm vào nó bị rách hết lên trên hay là gì đấy thì các con phải lựa nó đã, xong dần dần đứng lên. Chứ đứng thẳng lên như thế là vừa dễ choáng vừa dễ ngã này, xong nó lại còn có thể là sẽ rách đồ thì nó... Bây giờ nhá, cô giả vờ ngã thôi, thế là nó ngã nó sẽ hơi giả chân một tí. Thì nếu mà đang đi này, ngã thì nhiều kiểu ngã lắm. Đương nhiên làm sao mình biết được là mình sẽ ngã kiểu gì. Đương nhiên là sẽ bị nằm hay bị gì đấy, nhưng thường đa số mọi người sẽ bị đứng lên theo kiểu là chống hai tay lên thế này. Các bạn thấy không? Nhưng mà cô không mong muốn như thế. Một là ở đây cô mặc một cái váy ngắn, nó dễ ở đâu? Dễ là sẽ không bị vướng vào giày, rất thoải mái rồi. Nhưng khó ở đâu? Nhỡ cô đứng không đúng thì nó hở hết. Vậy nên là cô biết là mặc váy ngắn thì đầu tiên để cô định hình lại thì cô giả vờ là tạo một dáng gì cũng được. Không cần quá đẹp nhưng phải tạo một dáng để mình định hình. Sau đó khi cô đứng lên cô sẽ dồn trọng tâm vào cái phần đầu gối. Lấy một tay đằng sau này, chống này, dồn này. Rồi, dẫm từng chân lên một này. Vì giày móng ngựa này rất khó để dẫm lên cùng một lúc vì nó 25 cm. Nó rất khó. Rồi dẫm lên, đặt tay lên đây, dẫm dần lên để không bị hở. Xong đi lên. Và đương nhiên sẽ có những lúc mà cô ngã, cô bị lệch ra khỏi cái đường băng nhiều quá. Vừa rồi cô đi được vào giữa, nhưng nếu mà cô bị lệch ra ngoài đường băng nhiều quá, cô có thể là dừng nhẹ hoặc xoay nhẹ. Và cô nghĩ là đã vừa ngã rồi mà xoay xong rồi cũng dễ ngã, đúng không? Xong sau đó thì chúng mình sẽ làm tiếp. Thử thách tiếp theo ngày hôm nay đấy là chúng mình sẽ vẫn đi giày móng ngựa, nhưng sẽ đi qua 2 tháng sốt này. Và các con sẽ giúp cô này lưu ý với cái thử thách này. Thứ nhất là nếu mà các bạn không đi trên một đường thẳng thì các bạn sẽ rất là dễ đá bài sốt. Vì thứ hai là cái việc có cái hàm sốt này nó cũng giống như việc mà khi mà chúng mình đi lên sân khấu ấy, nó có những cái áp lực khác, nó khiến cho các bạn sẽ bị rất là run, hoặc là các bạn phải co gối quá cao.
thì các bạn sẽ cố gắng đi qua đây rồi tạo dáng ở trên này. Rồi các con ơi, lúc nãy các con đi giày bóng ấy, các con có thấy khó không? Cũng rất Nhưng mà sao các con đi giỏi thế? Thế bây giờ thử xem còn hên nữa không nhá? Đấy, không mỗi đôi này khó hơn đôi giày bóng ngựa rất là nhiều lần. Đôi bóng ngựa là 25 cm, đôi này 30 cm. Nhưng cái quan trọng là cái điểm cân bằng đôi này bị khó hơn. Thế thử cái này đi. Vừa. Chết rồi, vừa đấy là vừa đúng không? Wow, cao quá, con cao hơn Vũ rồi. Thích bé rồi, con giỏi lắm ạ, con giỏi nhất cái học viện này rồi. Bây giờ người đến mức là giỏi nhất rồi đấy. Ê, nhưng mà con ơi, con xoắn môi của mình. Rồi các bạn ơi, vừa rồi các bạn đã đi thử đôi 30 cm này rất là khó. Nhưng mà thật sự là Vương Vũ hiện tại là đang người đi giỏi nhất học viện đôi này. Có những bạn vừa đứng lên, có những bạn vừa đứng lên còn ngã luôn ra. Đó. Thì bây giờ cô sẽ hạ cái độ khó xuống tí là này. 6 cm nha. ngã đâu làm ít đấy. Thử thôi các bạn. Nó còn mấy cái kiểu khác nữa đấy. Hẹn gặp các bạn đi hành các bạn được không? Rồi các bạn ơi, bây giờ nó sẽ là một trò chơi Squid Game, trò chơi con mực. Và nhưng đương nhiên với phiên bản của người mẫu chúng mình, đấy là các bạn sẽ giúp cô, nó sẽ có 3 lượt. Lượt đầu tiên đó là các bạn sẽ phải đi một trong những đôi giày ở đây. Lượt số 2 đó là từ vị trí của các con cho đến cái vạch đỏ ở trên kia. Khi mà mỗi một lần cô đếm cô quay lại thì các bạn sẽ phải tạo một dáng khác nhau. Trong số những dáng đấy nó sẽ phải có dáng đứng bằng một chân. Các bạn nào bị loại khỏi trò chơi thì cô sẽ ném quả bóng vào bạn bị loại, nhưng bạn ấy sẽ nằm luôn ở đấy, không được đứng dậy nhá, để cho biết là bạn ấy đã khỏi trò chơi.
Rồi, ok. Rồi, con chọn trước. Ai chọn cái gì thì cầm luôn đây này đã. Wow, chọn đầu tiên, chọn đầu tiên xịn. Rồi quay này. Rồi sau đây con chọn đi. Rồi đi đi. Thôi được. Thật đấy à? Thôi. Thật đấy à? Con nhìn con chọn đây này à? Con chọn đi. Thật đấy à? Con có ý thích lên đầu con thì đó là thuộc về nhau. Thật. Dạ. Chắc rồi. Đây này. Nhớ chứ, làm gì có lựa chọn mà nhớ. 1, 2, 3, 4 ạ. Ui dồi ôi. 1, 2, 3, 4 ạ. 1, 2, 3, 4 ạ. Hôm nay chúng ta đã cùng chứng kiến những đôi giày siêu cao, siêu khó và cách mà các bạn người mẫu của BYB lần đầu được trải nghiệm. Huyền vô cùng bất ngờ với khả năng chinh phục những thử thách của các bạn ấy. Các bạn xem thấy hay thì đừng quên nhấn like và đăng ký để chúng mình sớm đạt nút kim cương nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.